Chào mừng các bạn đến với khóa học Enscape 4.1 dành cho SketchUp của DA. Hôm nay buổi trước thì mình đã giới thiệu cho các bạn tất cả các thanh công cụ của Enscape Viewport, là tất cả thanh công cụ này. Thì bắt đầu từ buổi hôm nay thì mình sẽ nói tiếp cho các bạn một thanh công cụ lớn khác mà trên thanh công cụ của Enscape này sau khi cài đặt này. Nó là Enscape Object. Cái này dùng để làm gì? Cái này dùng để tạo cũng như là chỉnh sửa các đèn nhân tạo mà Enscape cho phép chúng ta vẽ. Trong Enscape khi bạn mở cái thanh công cụ này lên thì nó có 5 loại đèn nhân tạo. Công cụ này cũng rất là quan trọng cho các bạn, cực kỳ quan trọng trong nội thất. Cái 5 loại đèn nhân tạo trong Enscape: đèn Sphere, Spotlight, Rectangle, Disk. Thì trong buổi hôm nay mình sẽ nói với các bạn về đèn nhân tạo đầu tiên, đó là đèn Sphere. Tại vì các đèn nhân tạo này rất là quan trọng, cho nên mỗi buổi thì mình cố gắng sẽ nói nhiều hơn để các bạn hiểu. Nhưng mà trong buổi đầu tiên này thì cái đèn Sphere này cũng quan trọng, cho nên là chúng ta sẽ dành một buổi đầu tiên để nói về cái đèn Sphere này. Để mà vẽ đèn nhân tạo, đèn Sphere trong Enscape là tốt nhất là chúng ta nên vẽ một cái đường line trước, là đường giống để vẽ đèn. Tại sao nên vẽ cái đường line này? Nếu mà chúng ta, tại vì để vẽ đèn Sphere chúng ta sẽ bắt 2 điểm. Ví dụ mình vẽ đèn Sphere này 1 điểm này, 2 điểm thì nó sẽ hình thành đèn. Đây là đèn Sphere, đèn nhân tạo của Enscape. Nếu như không có đường giống này thì bạn vẽ 2 điểm tự do thì rất dễ văng file, và chắc chắn rằng bạn nào sử dụng Enscape cho SketchUp thì sẽ gặp hiện tượng văng file. Tại sao văng file? Bởi vì nếu chúng ta không vẽ 2 điểm trên cái đường line, đường giống mà chúng ta vẽ trước mà chúng ta vẽ 2 điểm tự do thì nó sẽ, chúng ta vẽ 2 điểm tự do chúng ta cứ đinh nên chứ mặc định rằng là nó trên một cái đường thẳng, nhưng mà thực tế ra một đường thẳng đứng, nhưng mà thực tế ra là rất là khó nha các bạn. Lâu khi chúng ta vẽ thì nó sẽ, cái điểm sâu nó sẽ không nằm trên cái trục đường line dẫn tới ví dụ như chúng ta vẽ điểm này là nằm ở đây, nhưng mà điểm thứ hai chúng ta vẽ xe tích ở đây lệch một xíu thôi, vẽ lệch xíu thôi là chúng ta là đã văng file liền. Cho nên lưu ý cái chỗ này, khi vẽ đèn trong Enscape thì chúng ta phải vẽ cái đường line trước, sau đó chúng ta mới vẽ bắt điểm trên cái đường line này, thì nó sẽ hạn chế cái vấn đề văng file. Cho dù chúng ta vẽ đường line trước mà lâu chúng ta vẽ đèn nó vẫn văng bắt điểm thiếu chính xác và nó văng nha các bạn. Cho nên là tốt nhất là mình nhắc lại là vẽ đường line trước, sau đó bắt đầu mới vẽ đèn. Lấy cái đường line đó bắt điểm trên cái đường line đó là đường giống là chúng ta vẽ đèn. Rồi đây là mình vẽ một cái đèn Sphere này, đây là cái đường line giống của nó này. Đèn Sphere là vẽ như thế này thôi, nó là đèn điểm, đèn cái khối cầu tròn này nè. Cái bán kính phát sáng của nó là nó tỏ hướng đều ra xung quanh, cũng theo có hình cầu luôn. Rồi ví dụ mình vẽ một cái đèn Sphere này nó là cái nguồn sáng hình cầu đây, mình vẽ ví dụ đó. Khi mà bạn mới vẽ đèn thì cái thông số của nó là 1000 nha, mặc định của nó là 1000. 1000 đó thì bạn thấy ánh sáng rất là yếu. Cái này mình tăng lại như ban nãy là 50.000. Rồi ánh sáng của nó bắt đầu tỏ mạnh ra. Thì khi bạn tăng cái này lên cái quả cầu của mình nó cũng to ra nha các bạn. To ra. Thì như vậy thôi, nó sẽ có 2 cái thông số. Thông số ở trên là cái cường độ phát sáng của đèn, mạnh hay yếu. Thông số ở dưới là cái bán kính của nguồn sáng. Hiện tại mình đang để 0, có nghĩa là nguồn sáng của mình nó được mệnh định là 1 điểm. Nhưng mà khi chúng ta tăng lên thì nguồn sáng này nó sẽ tăng ra, nghĩa là cái nguồn phát sáng này nó sẽ tăng ra. Ở đây có thể chúng ta không thấy nó thay đổi, nhưng mà nếu chúng ta lưu ý cái này thì sẽ thấy nó thay đổi. Mình ví dụ nha, bạn thấy cái ánh sáng ở đây nó hơi bị tập trung không? Bây giờ ví dụ như mình tăng cái này lên 0.5 đó, bạn thấy là
Đó, bạn thấy cái nguồn sáng ở cái vùng tập trung này nó giảm lại, có nghĩa là cái nguồn sáng nó rộng ra. Đó, ánh sáng xung quanh có nghĩa nó cũng mềm hơn. Cảm giác nó yếu, nhưng mà cảm giác ánh sáng nó sẽ yếu lại, nó không có tập trung vào cái một điểm này nữa. Cái tính này rất là hay nè. Đó, nếu bạn kéo về tập trung điểm này thì dưới nền, dưới cái sàn nó sẽ tập trung ánh sáng. Còn nếu mà bạn tăng lên 0.2 thôi, đó, bạn thấy ánh sáng nó sẽ mềm hơn, nhưng mà ngược lại thì nó không có tập trung nữa, thì nó không sáng rực ở cái khu vực này, nhưng mà ánh sáng xung quanh cảm giác nó yếu lại. Đó. Cái này á, nó sẽ ảnh hưởng tới cái gì thì chút nữa mình sẽ nói với các bạn. Rồi bây giờ mình nói sơ qua đó, để vẽ đèn Sepia thì vẽ như thế nào. Hai cái thông số này á, là ở trên là cường độ, ở dưới là bán kính của nguồn sáng. Đó. Thường các bạn không để ý cái này đâu, nhưng mà nó rất là quan trọng. Đó, nó hay lắm, cho nó sinh ra nó có cái mục đích của nó, chứ không phải là không có đâu. Rồi để vẽ như vậy, lưu ý là nhớ vẽ đèn Sepia là nên vẽ đường line trước, sau đó bắt 2 điểm trên đường line thì nó sẽ tạo nên một cái đèn Sepia. Rồi giờ mình quay lại phía trước. Đây là một cái ví dụ, mình dùng toàn bộ là đèn Sepia hết. Đó, cái này á, là nó chiếu cho cái không gian, không gian nội thất này, nó sẽ chiếu tổng thể không gian nội thất này. Đó. Thì mình dùng cái đèn này á, để mình chiếu cho cái không gian bên trong á, khi mà bạn dựng model nội thất, ngoại thất mà ban ngày hay là ban đêm, đặc biệt là ban đêm, mình cũng hay sử dụng cái này để làm cho ánh sáng trong căn phòng nó có ánh sáng, và nó có ánh sáng như thế này, nó chiếu ánh sáng đều tỏ trong căn phòng. Tất nhiên là những đèn khác đều làm được, nhưng mà đèn Sepia thì mình hãy dùng, bởi vì nó đơn giản và nó nhanh hơn. Rồi cái thứ hai á, là bạn dùng đèn điểm này để chiếu cho những cái đèn đầu giường. Đó, những cái đèn đầu giường, ví dụ đây đó, đây là một trong những cái mẫu mà chúng ta sẽ dùng cái đèn Sepia cho nó đặt bên trong này, và ánh sáng của nó sẽ, ví dụ như nó không thể tỏ ra qua khỏi cái lớp vải này, nhưng mà ở trên dưới nó sẽ phát sáng, thì cái này là dùng đèn Sepia này nha các bạn. Thì tương tự cái này cũng vậy, khi mà bạn đây, mình cho nó vào trong này, mình bật cái vật liệu của cái bóng này là phát sáng này, thì mình cho cái đèn Sepia vào trong này thì nó sáng lên, nó sẽ tạo ra những cái vệt bóng đổ xung quanh căn phòng này. Đó, nhìn cũng đẹp nhé. Cái màu đèn á, thì mình thay đổi rồi, mình không để màu đèn mặc định nữa. Đó, mình thay đổi rồi. Cái màu đèn khi mà bạn tạo cái đèn á, thì cái màu đèn mặc định á, nó sẽ có nghĩa là nó sẽ không có vật liệu nha các bạn, nó không có cái màu của cái đèn này. Đó. Nhưng mà khi mà bạn đổ vật liệu, bạn đổ màu đèn á, thì nó mới có cái màu này. Có thể bạn đổ màu xanh, đỏ, tím, vàng gì cũng được, tùy bạn thích màu gì thì bạn đổ màu đấy. Nhưng mà màu đèn thì thường chỉ có màu từ đỏ cho tới trắng thôi, chứ còn mà xanh hay là những màu tím tím thì mình ít thấy ứng dụng nhiều lắm. Chủ yếu là mình dùng cái hệ nhiệt độ màu. Thì chút nữa mình nói thêm về cái màu đèn. Rồi đây là cái ứng dụng thứ hai này. Đó, cái ứng dụng thứ ba thì mình sẽ cho cái đèn Sepia vào những cái đèn đèn đây là giống như đèn sợi đốt á, hay là đèn led, ngày nay cũng vậy. Đó, thì mình cho nó sử dụng, mình cho nó vào thì nó sẽ phát sáng từng cái bóng đèn này. Cái đèn này thường đặt ở phòng khách hay là đặt ở phòng bàn ăn, thì nó hay vậy. Đó. Có nhiều ứng dụng khác nữa, nhưng mà đa phần là chủ yếu là cái ứng dụng của nó thì sử dụng vào cái mục đích như thế này thôi. Rồi mình nói lại cái cường độ đèn á, thì mình không cần nói ra nha, tăng giảm thì tùy bạn. Đó, bạn điều tiết làm sao mà ánh sáng nó đủ sáng là được. Nhưng mà bạn để ý này, cái bán kính của nguồn sáng này, ví dụ cái này là mình đã tăng lên 0.3 mét rồi này. Bây giờ mình giảm xuống, nó là cái đèn này nha, bây giờ mình giảm xuống 0 này. Đó, thì bạn thấy nó vẫn sáng, nhưng mà
ánh sáng của nó tập trung hơn. Cái trên trần nó sẽ có cái vệt trắng đó. Những cái khu vực này nè thì nó sẽ có vẻ nó tối hơn, cho nên đối với đèn spear mà dùng để chiếu sáng không gian thì tốt nhất là bạn nên tăng cái bán kính đó một xíu để ánh sáng của nó bớt tập trung tại cái điểm đèn lại, mà nó tỏ đều ra một chút, nhưng mà đừng tăng quá nhiều. Ví dụ ở đây mình tăng lên 0.2 đi, 0.2 đó, thì bạn thấy có vẻ ánh sáng nó yếu hơn, nhưng mà nó đều, nó mềm hơn. Nếu bạn cảm thấy nó yếu á, tại vì nó tăng cái bán kính lên mà, thì tất nhiên là cái bóng đổ nó sẽ mềm ra đó. Ví dụ như mình tăng cái này lên 40 để cho nó mạnh hơn xíu đó, thì nó sáng đều hơn hồi nãy đó. Bạn thấy không? Có nghĩa là sao? Có nghĩa là đối với chiếu không gian á, không gian mà không có cần mức độ tập trung cái khu vực chiếu sáng tập trung tại một điểm cái chiếu á, mà bạn cần không gian ánh sáng nó mềm hơn á, thì tốt nhất bạn nên tăng cái bán kính phát sáng một xíu, nhưng mà đừng tăng quá cao. Thường á, mình nghĩ là từ 0.5 đổ lại thôi, 0.2 hoặc là 0.3 thôi, đừng có tăng quá cao nha các bạn. Nếu bạn tăng quá cao á, bạn để ý nè, tăng mát nha đó, bạn thấy không? Có nghĩa là cái nguồn sáng á, nó sẽ đụng cả cái trần luôn, đụng cả những cái vật thể khác, thì nó sẽ tạo ra những cái vệt như thế này nè. Cho nên là không nên, bạn nên để 0.2, 0.3 là được đó, là cái thứ nhất. Rồi mình lấy ví dụ ở cái đèn spear này, dùng cho cái đèn đầu giường này đi đó, nó tạo cái bóng đổ đi đó. Rồi từ từ mình chọn đèn này. Đây, cái đèn này là mình đang để cái bán kính là 0 nha đó, nguồn sáng nó là 20.000 DC. Bây giờ mà coi này, mình tăng cái bán kính của cái đèn đầu giường, của cái đèn, những cái đèn đầu giường này đi nè, mình tăng thử này, cái tab đầu giường mình tăng nó lên 0.3 đi. Bạn thấy không? Khi bạn tăng cái bán kính lên, gần như là những cái vệt bóng của những cái thanh kim loại này nó không còn xuất hiện luôn. Có nghĩa là cái vùng sáng nó qua khỏi nó ra khỏi cái model này rồi, nó ra khỏi cái đèn rồi, thành ra nó không còn nằm bên trong nữa, nó không có tạo ra cái vệt bóng đổ nữa. Bây giờ mình giảm xuống 0.1 đi đó, 0.1 nó vẫn to, nó vẫn có này, nhưng mà nó quá nhỏ. Bây giờ mình cho 0.03 đi, 0.03 nữa đó, 0.03. Bạn để ý nè, bạn coi nè, cái nó sẽ xuất hiện những cái khối giống như là cái vệt của cái khối ánh sáng đèn. Thật ra đèn bên Enscape, đặc biệt là ánh sáng nhân tạo á, nó không có được quá đẹp hay là quá tính toán nó quá tốt như những phần mềm khác đó. Mình để 0.01. Cái nguồn sáng nó sẽ to ra. Nói chung là gì? Khi mà bạn tăng cái bán kính nguồn sáng lên đó, thì những cái vệt ánh sáng nó sẽ mềm hơn. Những cái vệt bóng đổ đó, nó tạo ra nó sẽ không có được nét nữa đó. Cho nên khi mà sử dụng đèn spear cho những cái dạng đèn như thế này á, thì tốt nhất á, bạn nên kéo về 0 để ánh sáng nó tập trung lại, và nó sẽ tạo ra những cái vệt bóng đổ nó đẹp hơn, nó nét hơn. Nó nét hơn. Còn khi mà tăng cái bán kính á, nó tóm gọn lại là những dạng đèn tab đầu giường á, thì khi sử dụng đèn spear á, thì tốt nhất nên để bán kính bằng 0. Còn những cái dạng đèn mà spear mà dùng để chiếu sáng cả không gian á, phòng á, thì tốt nhất là bạn nên tăng lên 0.2, 0.3 gì đó, để cho ánh sáng nó mềm hơn một xíu. Nếu mà ánh sáng nó giảm xuống á, thì bạn có thể tăng cái nguồn sáng, cái cường độ sáng lên đó. Rồi ví dụ như qua cái bên này là cũng dạng đèn spear này
Đó. Đèn Sphere này, cái này để mình đó, cái này mình cũng tăng cái bán kính lên rồi để ánh sáng nó mềm hơn. Đó, nếu mà mình để tập trung thì bạn thấy không, nó sẽ có bóng nó nét hơn, cái bóng đổ của cái đèn nó sẽ nét lên ở tròn, nhưng mà ánh sáng này nó tập trung nó quá nhiều. Đó, ví dụ như mình cho nó là 0.1 thì nó mềm lại, nó không còn bóng đổ nữa. Tại vì khi cái nguồn sáng nó to đó, dẫn tới ánh sáng sẽ mềm, và ánh sáng khi mà nó mềm rồi đó thì cái bóng đổ nó có thể nó mất luôn, hoặc là nó có đi nữa nhưng mà nó cũng rất là mờ, nó không còn nét. Ví dụ mình nhập 0.5 đi, 0.5 thì những nguồn sáng này nó to là tập trung quá rồi. Tóm gọn lại là khi sử dụng đèn Sphere chiếu cho không gian á, nếu như mà sau khi bạn đặt vào mà bạn thấy rằng mình giảm cái này xuống đó, giảm cái này xuống đó. Thấy không, bạn cảm giác rằng là ánh sáng nó sẽ mờ hơn, nó không có nét nữa. Đó. Ví dụ bạn để không, bạn để cái này bạn tăng lên đủ sáng thì cái bóng này sẽ rất là đen đậm. Còn khi mà bạn tăng cái bán kính ánh sáng lên bán kính nguồn sáng lên bạn cảm giác ánh sáng nó sẽ mềm hơn, bóng nó sẽ mờ hơn, nó không có đậm và nó không có nét, cái đường của bóng đổ nó không có nét căng như là khi bạn kéo vào không. Cho nên trong cái đèn Sphere, nếu mà sử dụng cho những cái đèn đầu giường thì bạn nên kéo cái thông số bán kính càng vào không thì nét cái bóng đổ nó sẽ nét căng ra và nó đẹp hơn. Còn nếu bạn dùng cho chiếu không gian hay là chiếu những cái dạng đèn bàn ăn ví dụ như thế này thì cái khu vực trung tâm nó hơi cháy sáng. Bạn muốn nó mềm hơn thì tốt nhất là bạn phải tăng cái bán kính của tăng cái bán kính của cái đèn lên một xíu, 0.1 hay là 0.10, 0.5 như này cũng được, thì bạn thấy ánh sáng căn phòng nó sẽ đều hơn, nó mềm hơn. Cho nên đây là một trong những nguyên nhân mà chúng ta thấy rằng cái ánh sáng của Enscape nó cứng hay mềm là cho chúng ta hiểu hết cái thông số đèn hay không thôi. Cái thông số này thường mọi người ít sử dụng, nhưng mà thực ra nó rất là quan trọng. Nếu như mọi người biết sử dụng nó phối hợp với cái cường độ đèn thì bạn sẽ tạo ra cái ánh sáng đèn cho không gian rất là đẹp. Ví dụ như ánh sáng này mình thấy nó sẽ mềm hơn thông thường rất là nhiều, và nhìn nó đẹp hơn. Bạn có thể canh chỉnh cái cường độ đèn một xíu, canh chỉnh tới khi nào mà bạn cảm nhận ánh sáng trong bài nó mềm là nó ok rồi. Cho nên là khi mà sử dụng đèn Sphere tốt nhất là phối hợp hai cái thông số này nha các bạn, và biết rằng là cái dạng không gian nào, dạng cái đèn nào mà chúng ta điều chỉnh cái thông số bán kính cái nguồn sáng này cho nó hợp lý để bài chúng ta đẹp hơn và nó mềm hơn. Rồi mình nói về tạo đèn Sphere như thế nào rồi này, hai cái thông số chúng ta sử dụng như thế nào này. Cái thông số ở trên là dùng để tăng giảm cường độ của đèn, thông số ở dưới là tăng hay giảm cái bán kính nguồn sáng. Khi chúng ta tăng lên thì mặc định rằng cái bán kính phát sáng nó sẽ tăng ra, thì nó sẽ tạo ra một điều ánh sáng nó sẽ mềm hơn và bóng đổ nó cũng sẽ mềm hơn, nó không có nét căng nữa. Và chúng ta sử dụng cái hai dạng này nó như thế nào thì tùy vào cái mục đích của chúng ta và chúng ta sử dụng. Mình nói cho nên khi mà làm trong nội thất bạn nên nhớ quan tâm tới cái thông số này để công trình của chúng ta ánh sáng nó đẹp hơn. Rồi vẽ xong đèn rồi này, cân chỉnh ánh sáng rồi này, cân chỉnh cái cường độ nguồn sáng rồi, cân chỉnh cái bán kính của nguồn sáng rồi. Bây giờ tới cái màu của nguồn sáng, thì ở trong này mình có cái bảng nhiệt độ màu, bảng nhiệt độ màu này. Mình sử dụng cái này
để cho mình sử dụng cái màu đèn nó linh động hơn. Nó từ là 1K cho đến 99K. Còn mà cái màu đèn á, đèn nào dùng màu đèn dùng cái nhiệt độ màu nào á, thì các bạn có thể tham khảo trên một số cái diễn đàn cũng như trang web. Thì một số cái diễn đàn hay là một số những người thiết kế ánh sáng, người ta cũng chia sẻ thêm những cái thông tin là ví dụ đèn 1K tới 3K là dùng cho không gian nào, 3K rưỡi tới 4K rưỡi thì dùng cho không gian nào, 5K tới 6K rưỡi thì dùng cho không gian nào. Nếu mà làm nội thất á, thì các bạn nên tham khảo thêm để các bạn chọn cái màu đèn, cái nhiệt độ màu đèn nó hợp lý, không gian của chúng ta sẽ đẹp hơn, ấm cúng hơn. Còn cái nhiệt độ màu á, cái bảng nhiệt độ màu này á, thì nếu bạn nào cần á thì mình sẽ gửi tặng cho các bạn trong cái link, cái link tải á, thì mình để dưới comment á. Mình sẽ comment cái link tải phía dưới video á, các bạn xem và các bạn cần á, thì các bạn có thể tải ở dưới đó. Thứ hai nữa là để mà cho đơn giản á, cái đèn sphere này á, thì tốt nhất bạn nên tạo sẵn. Ví dụ như là mình tạo sẵn này. Đây là cái đèn sphere đơn. Còn cái này là mình đặt những cái đèn sphere nó kiểu xếp gần nhau á, để mình tạo ra một cái nguồn sáng nó lớn hơn. Cái này á, thì có một số anh em hay là một số người á, sử dụng cái này để làm cái nguồn sáng bên ngoài cửa sổ. Nguồn sáng thay thế cho, có nghĩa là tăng cường ánh sáng bên ngoài vào trong phòng á. Nó là một dạng. Sử dụng cái này cũng được. Sử dụng cái này cũng được. Ví dụ mình kéo vào nè. Khi mà sử dụng bạn chỉ cần rê kéo vào thôi, không cần phải tạo nữa. Cứ mỗi lần làm, mỗi lần tạo chắc đấm đuối. Nói chung là về đèn nhân tạo là mình nên tạo hết. Mục đích là nhanh. Thứ hai nữa là tránh văng file. Khi bạn tạo vào thì nó tự động nó tạo thành group nha các bạn. Comment như vậy. Rồi bây giờ mình đổ cho nó một cái màu đèn đi. Mình đổ cho nó màu đèn 4K rưỡi đi. Mình tăng nó lên. Tăng cái này lên 5K, 10K luôn đi. Đó. Thì cái này có một số anh em sử dụng nó là cái nguồn sáng bên ngoài á, để nó đẩy ánh sáng về bên trong phòng á. Nó tăng cường cho ánh sáng của sinh á. Ví dụ ánh sáng của sinh nó không có đủ, hay là ánh sáng của HDRI nó không có đủ, thì mình dùng cái này để mình đặt ngoài cửa sổ, cách khoảng 3m hay 5m hay 10m, 3 tới 5m này, để mình đẩy cái nguồn sáng nó vào bên trong phòng. Nếu như mà nguồn sáng vào bên trong phòng á, và bạn cảm thấy là nó hơi cứng á, thì bạn có thể tăng cái bán kính của cái nguồn sáng lại để cho ánh sáng vào bên trong phòng nó mềm hơn, bóng đổ của nó không có cứng nữa, thì bài của mình nhìn nó chân thật. Cho nên cái thông số này nó cực kỳ quan trọng. Cho nên bài Enscape á, mọi người kêu ánh sáng thường sẽ nó có mềm, thực ra nó cứng hay mềm là do chúng ta kiểm soát một số cái thông số như này. Nếu mà chúng ta sử dụng nhiều, thường xuyên á, thì chúng ta sẽ hiểu và chúng ta sẽ biết cách vận dụng của nó hợp lý hơn. Mình nói lại là cái ánh sáng đèn sphere này nó vẫn có thể sử dụng làm một trong những cái ứng dụng của nó là gì? Làm đèn nhân tạo tăng ánh sáng bên ngoài. Thay cho ánh sáng có nghĩa là hỗ trợ tăng thêm ánh sáng của HDRI và ánh sáng mặt giả tạo, ánh sáng HDRI và ánh sáng sinh để đẩy ánh sáng vào bên trong căn phòng của mình. Đây là một trong những cái mục đích của nó. Có một số anh em thì sử dụng cái cách này. Nói chung á, để mà tạo lập cái tăng cường ánh sáng bên ngoài và bên trong căn phòng á, khi mà làm nội thất á, thì có rất là nhiều cách, nhưng mà đây là một trong những cách. Nếu các bạn sử dụng thì các bạn có thể thử. Mình nói lại là nếu mà ánh sáng vào trong phòng nó mạnh á, thì bạn giảm cường độ sáng. Còn nếu mà nó cứng á, thì bạn tăng cái bán kính nguồn sáng lên một xíu để cho ánh sáng của mình trong nó mềm hơn. Rồi, tóm gọn lại thì mình đã hướng dẫn xong về cái đèn sphere. Đèn sphere là gì? Là đèn hình cầu, đèn điểm. Cái nguồn sáng phát sáng của nó là
tỏ đều ra xung quanh hình cầu. Đó, nó có 2 thông số khi mà tạo được đèn Spear, đó là cường độ chiếu sáng và bán kính của nguồn sáng. Đó, để tạo đèn Spear thì bạn cần vẽ một đường line trước. Để tạo đèn Spear thì chúng ta phải cần nhấp vào 2 điểm trên cái đường line đó. Tốt nhất là bạn nên tạo đèn sẵn như mình đây. Khi nào sử dụng các bạn chỉ cần kéo vào là rồi xong, không cần phải tạo nữa, bởi vì bạn tạo trực tiếp trên SketchUp cái file mình đang thực hành rất dễ bị nhân văn file. Cái thứ hai nữa là đối với đèn nhân tạo, bạn nên chuẩn bị cho mình một bộ nhiệt độ màu, có nghĩa là nhiệt độ màu đèn này thì bạn sẽ linh động hơn trong công việc là chọn màu cho đèn, không phải loay hoay ngồi chỉnh màu tới lui. Cái này mỗi cái thông số trên này ví dụ cái này là 1K2 này, 1,2K này, thì chúng ta sẽ sử dụng, có thể là chúng ta tham khảo thêm từ những cái hướng dẫn cũng như những cái kiến thức từ những cái trang web khác để chúng ta biết được là cái nhiệt độ màu đèn nào phù hợp với loại đèn nào, phù hợp với cái không gian nào để chúng ta lựa chọn màu đèn cho hợp lý. Rồi chốt lại cuối video rồi ứng dụng của cái đèn Spear chiếu sáng cho không gian, chiếu sáng cho những cái đèn đầu giường. Những cái đèn đầu giường thì nên để bán kính của nguồn sáng thấp lại để cái bóng nó đổ lên, nó nét hơn, nó đẹp hơn. Còn những cái nguồn sáng mà không gian rộng lớn làm cái ánh sáng chính thì chúng ta nên tăng cái bán kính của cái đèn Spear lên một xíu, 0.1, 0.2, 0.3 đổ lại thôi, thì ánh sáng của chúng ta nó sẽ mềm hơn. Nếu như thiếu sáng ví dụ như nếu như chúng ta tăng cái bán kính của nguồn sáng lên mà ánh sáng của nó yếu đi thì chúng ta tăng cái cường độ nguồn sáng lên. Nhưng mà nếu ví dụ chúng ta tăng cái bán kính của cái đèn Spear lên mà cái cường độ nguồn sáng nó mạnh quá thì chúng ta giảm lại. Ví dụ như cái này là mình tăng cái cường độ nguồn sáng lên, nhưng mà riêng cái này thì mình giảm cái cường độ nguồn sáng lại. Đó, như nãy mình thực hành bạn thấy đó, thì cái bóng đổ của nó đẹp hơn, nó mềm hơn. Tùy vào cái không gian công trình, tùy vào cái thẩm mỹ của mỗi người mà chúng ta điều chỉnh làm sao cho nó linh động, phối hợp giữa 2 cái thông số, đó là cường độ đèn và bán kính ánh sáng. Mọi người lưu ý nha, bán kính của nguồn sáng nó cũng rất là quan trọng. Đừng có bỏ qua cái thông số này trong nội thất. Nó là một trong những thông số để kiểm soát cái độ tỏ đều của ánh sáng hay không. Đừng có để ánh sáng nó quá tập trung, nhìn công trình những cái khu vực nó rất là dễ cháy sáng. Có một cái lưu ý quan trọng nữa mà khi chúng ta sử dụng cái đèn Spear này, có nghĩa là sau khi bạn tạo cái đèn Spear này ví dụ vô tình đi, mình nói ví dụ như trong cái ví dụ bây giờ mình muốn bỏ cái đèn Spear này vào trong cái khối thủy tinh này, nhưng mà bây giờ nó to quá, nó to quá thì giờ bạn làm sao để bỏ vào? Chắc chắn rằng bạn sẽ gặp cái trường hợp này. Ví dụ như những cái đèn đầu giường đây, ví dụ như cái đèn Spear mình nó to quá, bạn bỏ vào trong này không có được. Khi bạn tăng cái cường độ lên thì nó sẽ to ra. Cho nên nó có một cách mà các bạn mình hay làm là mình sẽ group nó lại. Có nghĩa khi bạn tăng cái cường độ đèn lên này, mình tăng lên 100.000 này, 50 này, 50.000 đó, bạn thấy nó bự ra không? Đó, thì bây giờ làm sao bạn đưa vào trong này? Đó, có một cách để mà thu nhỏ nó lại, mà đưa vào trong này bạn đâu có scale được. Cái đèn Spear đâu cho mình scale đâu. Có một cách mà để thu nhỏ, đưa nó vào trong những cái đèn, cái model đèn này thì mình chọn thêm một cái đường line vẽ nó đó. Chúng ta chọn thêm này, chúng ta chọn thêm vô, rồi chúng ta group lại, component lại, tạo ra một cái component. Rồi chúng ta bắt đầu chúng ta mới scale lại, scale nhỏ lại. Rồi lúc này chúng ta mới đưa vào trong đèn thôi. Cái này là cái kinh nghiệm mình để nói thêm thôi, nói thêm cho các bạn dễ hiểu thôi. Ví dụ như mình xóa cái này đi, xóa cái đèn này đi, rồi mình xóa cái này luôn, mình move nó vào, mình scale nhỏ nữa.
Scale nhỏ vào. Nói chung là gì? Để mà ví dụ như khi scale này, khi scale cái này rồi mình tăng nó lên 100.000 đi. Nếu mà mình tăng nó to lên đó, có nghĩa là đủ sáng rồi đó. Nếu mà nó đủ sáng, nó tăng mà thấy cường độ nó vừa hợp lý rồi đó, mà cái đèn nó to quá so với không bỏ vào cái model được đó, thì chúng ta cứ group nó lại. Mà muốn group nó là phải vẽ thêm một cái đường line và group nó lại, thu nhỏ nó rồi cho vào trong cái khối model mà chúng ta cần cho. Đây là một cái kinh nghiệm mà khi mà sử dụng đèn Spear mình hay làm vậy, và mình nghĩ rất là nhiều người làm như vậy. Có nghĩa là sao? Một là bạn chọn cái đèn cộng với cái đường line, không cần group, bạn scale hai cái này thì nó sẽ scale. Hai là bạn group lại, sau đó bạn scale thì cái đèn của bạn nó thu nhỏ lại, nhưng mà ánh sáng nó vẫn vậy nha các bạn, cái nguồn sáng nó vẫn vậy, và bạn cho vào trong cái model của mình thì tự khắc nó sẽ vào lọt bên trong mới được. Đây là một cái kinh nghiệm cũng rất là hay dùng, cho nên các bạn lưu ý chỗ này. Rồi vậy là buổi thứ 7 hôm nay đến đây kết thúc. Mình nói xong về đèn Spear. Đó là đèn hình cầu. Đèn điểm ánh sáng của nó là tỏ đều ra xung quanh, công dụng như thế nào, tác dụng ra làm sao, rồi nó có những thông số nào, điều chỉnh như thế nào, sử dụng trong những trường hợp nào nó sẽ có rất nhiều cái trường hợp mà sử dụng cái đèn Spear này. Nhưng mà một vài trường hợp mà hay dùng thì mình có liệt kê bên trong video, mình có chia sẻ trong video. Cảm ơn các bạn đã quan tâm cũng như là theo dõi kênh. Rất mong các bạn đăng ký kênh cũng như là like, comment để mình có động lực mình làm nhiều video hơn nữa. Cuối video thì mình cũng nhắc lại là mình có chia sẻ một số cái tài liệu. Thứ nhất là các đèn Spear làm sẵn hay dùng. Thứ hai là bảng nhiệt độ màu cho những bạn nào mà chưa có, cần để mà tùy chỉnh cái nhiệt độ màu của nó năng động hơn, nó dễ hơn, không phải là chỉnh những cái thông số kéo tự do, mà có những cái thông số đèn có chính xác 1000, 2000, 1K, 2K tới đây ví dụ 1K lên tới 5K. Bạn chỉ cần load vào trong cái mục vật liệu, cái đường cái này thì mình có cái trong file mình gửi sẽ có hướng dẫn làm sao load cái bảng nhiệt độ màu vào trong này luôn. Các bạn mở lên các bạn sẽ thấy cách hướng dẫn. Cái này thì mình cũng lấy từ cũng nhận được một vài anh em dùng SketchUp chia sẻ lại thôi. Thì mình cũng xin nhân dịp này thì mình cũng chia sẻ đây cho anh em, những người nào mà chưa có thì tải, mà những người anh em nào mà có cái bảng nhiệt độ màu này rồi thì thôi. Nói chung là nên có cái bảng nhiệt độ màu này. Rồi, cảm ơn các bạn.